Hồi còn bé, tôi vẫn thường bị anh chị dọa con ngáo ộp mỗi khi tính chạy đâu đó đi chơi mà không xin phép. Tôi còn nhớ ngáo ộp được miêu tả là con yêu quái ngốc nghếch, chuyên làm hại trẻ em, trốn trong bóng tối hoặc lấp ló ở ngoài cửa. Tuy chả có hình dáng nào được nhắc đến, nhưng cũng đủ để tôi kinh hãi mà ngoan ngoãn ở nhà. Tuy nhiên, anh chị tôi không phải là người đầu tiên nghĩ ra hình tượng này. Ngáo ộp đã xuất hiện ở Việt Nam từ thời xưa xưa, bắt đầu bằng những giai thoại, chuyện truyền miệng. Có nơi thì kể ngáo ộp chỉ là chiếc bóng soi trên vách, dùng để dọa trẻ con. Có thể vì thế mà ngày xưa, mỗi khi thấy tôi tạo hình bóng trước ánh nến, mẹ thường xuyên khuyên ngăn vì nói là có thể mơ thấy quái vật. Ở một câu chuyện khác, ngáo ộp là một con yêu quái méo mồm, mắt trợn ngược hay đi bắt trẻ con hư. Có lẽ vì thế mà nhiều người hay tả chúng trông thật xấu xí, lưỡi dài ngoằng, mắt đỏ, sao cho tác động đến não bộ khiến trẻ vẽ ra một hình tượng thật kinh khủng. Vào năm 1909, bộ tranh dân gian Ogre ở Hà Nội có một bức mang tên Ngáo ộp dọa trẻ, xuất phát từ câu chuyện Thằng bé tí hon của Charles Perrault 1628-1703 như sau. Ngày xưa, trong một gia đình tiểu phu nghèo, sinh được 7 đứa con trai. Thằng út thông minh nhất nhà, nhưng thân hình thì thấp bé, nên được gọi là bé tí. Do nhà nghèo quá, không nuôi nổi đàn con, vợ chồng bác tiểu phu quyết định đem chúng bỏ lại trong rừng. Một hôm, anh em bé tí đến gõ cửa nhà kia để xin ăn. Không ngờ rơi vào nhà của một cặp yêu tinh và 7 cô con gái yêu quái. Cả nhà ai cũng thích ăn thịt tươi, nhất là thịt trẻ con, nên chúng bị bắt lại. Bé tí dù rất hoảng sợ nhưng nhanh chóng trấn tĩnh, rồi dùng mưu mẹo mới cứu được các anh em của mình. Nó còn lấy được đôi hia 7 dặm và vàng bạc của yêu tinh. 7 anh em tìm được đường trở về với cha mẹ, bắt đầu một cuộc sống sung túc. Yêu tinh ăn thịt trẻ trong câu chuyện trên có tên là Orc. Sau đó đến Việt Nam, cái tên đó được dịch thành ộp. Từ đó người ta sử dụng từ ngáo ộp để chỉ yêu tinh, yêu quái có hình dạng xấu xí, méo mó hay đi bắt trẻ con ăn thịt và có phần ngốc nghếch. Thế nên giờ từ ngáo được nhiều người sử dụng để chỉ những người ngây ngô, ngốc nghếch hoặc một hành động không khôn ngoan. Ngáo đá tuy không liên quan đến quái vật, nhưng có lẽ chúng có thể dùng để dọa cả người lớn, chứ không riêng gì trẻ nhỏ. Bởi những hành động mà đám ngáo đá gây ra sẽ không chỉ là những tổn thương về tinh thần, mà có thể là cả tính mạng của bạn. Hãy dọa nhau bằng ngáo ộp, đừng biến mình thành kẻ ngáo đá.